đang bị phát sinh tố cả nhà, đem theo cho lũ cùng chơi cả nhà. Đây là sinh tố cả nhà, sinh tố này là sữa với sữa của lũ cả nhà. Ngang rồi con lên. Chào cả nhà. Nga rồi, nga rồi, cái thằng người ta nào rồi. Thấy thoải mái khi ra ngoài chơi với mẹ nha, vui rất ngoan cả nhà này. Bố nó rồi thì nằm thôi cả nhà này. Ôi dạ ở bách.